ngàn năm lưu danh sử sách. Mẹ Âu Cơ, bố Lạc Long Quân, cùng chăm con xây cơ đồ. Thời gian qua, kiên dũng đời ông cha, dựng xây giữ yên bờ cõi. Để hôm nay, con cháu cùng hoàn ca, đất nước thanh bình rực rỡ gấm hoa. Đình lý chân lễ ơi, nguyện xin khắc ghi đời đời. Sương máu dòng tiền ơi, còn đây kiên trung bất khoan. Như sóng biển đông kia, ngàn năm mãi luôn lưu truyền. Hào khí trời Nam ta, rạng ngời sắc son Việt Nam. Hào khí Việt Nam.